Bạn có biết công nhân Việt Nam có vị thế quan trọng trong nền kinh tế Việt Nam? Viện Công nhân Công đoàn ước tính công nhân Việt Nam đóng góp 65% GDP và 70% thu ngân sách nhà nước. Nhưng nếu bạn là một công nhân, bạn có thể đang sống trong một phòng trọ chật hẹp, tiết kiệm từng đồng cho bữa ăn của mình, không dám tiêu tiền vào các dịch vụ giải trí, bị bệnh cũng không dám đi khám. Nhưng sau nhiều năm thắt lưng buộc bụng, bạn vẫn không có một khoản tiết kiệm nào. Không chỉ bạn, nhiều công nhân khác cũng sống trong tình cảnh khó khăn. Năm 2023, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung cho biết lương trung bình của công nhân Việt Nam là 7,9 triệu đồng một tháng. Một năm sau, mức lương này chỉ còn 7,6 triệu đồng. Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội khẳng định mức lương khoảng 7 triệu đồng là không thể đáp ứng nhu cầu sinh hoạt tối thiểu tại thủ đô. Bà Phạm Thu Lan, Phó Viện trưởng Viện Công nhân Công đoàn cho biết, rất nhiều người lao động bày tỏ mong muốn được làm thêm giờ nhiều hơn. Vì thế, họ phải tìm kiếm các công việc làm thêm bên ngoài để có thu nhập. Một đất nước mà có thu nhập trung bình thì người lao động vẫn phải sống như vậy, thì chúng tôi cho rằng đây là sự tồn tại hơn là cuộc sống có chất lượng. Tăng ca để có thêm thu nhập là giải pháp bất đắc dĩ. Người lao động vừa bị ảnh hưởng tới sức khỏe, vừa bị ảnh hưởng tới thời gian dành cho gia đình. Tuy nhiên, bạn có thể tăng lương mà không cần tăng ca. Đó chính là sử dụng quyền thương lượng tập thể. Trước khi xem tiếp video, nếu bạn là một công nhân, xin bạn vui lòng cho biết mức lương hiện tại của mình và mức sống mà bạn thấy đủ sống. Đây là các mức lương tối thiểu theo vùng năm 2024 tại Việt Nam. Nghĩa là dù bạn làm ít hay làm nhiều, lương của bạn sẽ không thấp hơn mức này. Ví dụ, một công nhân nữ tại Bắc Ninh nói với báo Tuổi Trẻ rằng thu nhập của chị là 7,3 triệu đồng một tháng. Mức lương tối thiểu tại Bắc Ninh là 4.160.000 đồng một tháng. Tức là công ty này đã trả cho chị cao hơn mức lương tối thiểu. Chính quyền sẽ không thể yêu cầu công ty tăng lương cho công nhân. Nhưng chị cho biết rằng nếu có gia đình, lương công nhân phải từ 13 triệu đồng trở lên. Giả sử doanh nghiệp này chỉ đồng ý trả tối đa 12 triệu đồng cho một công nhân, thì khoản tiền lương từ 7,3 triệu đồng đến 12 triệu đồng một tháng chính là khoản thương lượng tiền lương. Nếu công nhân chỉ thương lượng với công ty về tiền lương của riêng mình, khả năng cao người đó sẽ không được tăng lương. Tuy nhiên, nếu tất cả các công nhân ở công ty đòi thương lượng tiền lương, cảnh báo công ty rằng họ sẽ đình công nếu không tăng lương một cách phù hợp, rất có thể công ty sẽ tăng lương cho các công nhân. Đây chính là thương lượng tập thể. Do vậy, để được tăng lương mà không tăng ca, điều bạn cần quan tâm là quyền thương lượng tập thể. Thương lượng tập thể là một quyền của người lao động. Điều này được quy định từ Bộ Luật Lao động năm 1995. Năm 2019, Việt Nam đã phê chuẩn Công ước số 98 của Tổ chức Lao động Thế giới về quyền tổ chức và thương lượng tập thể. Tuy nhiên, quyền thương lượng tập thể phụ thuộc phần lớn vào sức mạnh của tổ chức đại diện cho người lao động. Ở nước ta, Công đoàn Việt Nam là tổ chức duy nhất đại diện cho người lao động trong cái việc thương lượng với doanh nghiệp. Vậy thì quyền thương lượng tập thể trên thực tế diễn ra như thế nào? Cuối năm 2018, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho biết 60% doanh nghiệp có công đoàn cơ sở, tức là Công đoàn Việt Nam, đã ký thỏa ước lao động tập thể. Tuy nhiên, trong số những thỏa ước này thì số thỏa ước thực chất có lợi cho người lao động chưa tới 5%. Một thỏa ước có lợi là thỏa ước tuân thủ quy trình thương lượng và chứa các thỏa thuận như quy định về tiền lương cao hơn mức quy định của luật. Thỏa ước lao động tập thể là kết quả của một quá trình thương lượng tập thể. Đến năm 2023, tỷ lệ doanh nghiệp có công đoàn cơ sở đã ký thỏa ước lao động lên đến 72%. Tuy nhiên, phần lớn các thỏa ước này vẫn chỉ là hình thức và không thực chất. Trả lời phỏng vấn báo Lao động, ông Trần Bá Lợi, Chủ tịch Công đoàn các khu công nghiệp tỉnh Bình Phước cho biết, nhiều doanh nghiệp tuy có ký kết thỏa ước lao động tập thể nhưng chỉ là sao chép lại một số nội dung của Bộ Luật Lao động. Chất lượng còn hạn chế, chưa thực sự có lợi hơn cho người lao động so với quy định của pháp luật. Ông cũng nói rằng có những bản thỏa ước được ký nhưng không lấy ý kiến người lao động. Vì sao những thỏa ước lao động tại Việt Nam không thực chất? Lý do lớn nhất dẫn đến các thỏa ước lao động tập thể không có thực chất là Công đoàn Việt Nam không có sức mạnh thực sự trong việc đàm phán tiền lương với doanh nghiệp. Một cán bộ công đoàn cấp tỉnh, cán bộ công đoàn cấp cơ sở, tức là công đoàn tại công ty, có thể sẽ gặp rắc rối với ban giám đốc nếu họ thực sự tham gia thương lượng. Do đó,
phần lớn thời gian họ sẽ giữ vai trò trung lập hơn, trong khi chúng tôi, tức là cán bộ công đoàn cấp trên, sẽ thương lượng. Tại doanh nghiệp, các cán bộ công đoàn cơ sở thường là nhân viên quản lý cấp trung và cấp cao. Nghiên cứu năm 2020 trong các công ty tham gia thỏa ước ngành tại Hải Phòng, Đà Nẵng và Bình Dương, thì số chủ tịch công đoàn là quản lý bộ phận hoặc quản lý cấp cao hơn là 82,7%. Việc này dẫn đến các thỏa ước không có lợi cho công nhân, bằng chứng là 38,7% số công ty cho rằng thỏa ước không hề ảnh hưởng về mặt tài chính. 58% số công ty cho rằng họ chỉ bị ảnh hưởng nhỏ về mặt tài chính. Tuy nhiên, vấn đề lớn nhất trong thương lượng tiền lương tại Việt Nam là Công đoàn Việt Nam không thể tổ chức đình công. Trong hơn 6.000 cuộc đình công từ năm 1995 đến nay, Công đoàn Việt Nam đã không thực hiện bất kỳ cuộc đình công nào. Công đoàn Việt Nam cũng không dám sử dụng quyền đe dọa đình công khi thương lượng với doanh nghiệp. Tất cả các cuộc đình công này đều diễn ra tự phát. Việc đình công tự phát không tốt cho việc thương lượng tập thể. Bà Phạm Thị Thu Lan, Phó Viện trưởng Viện Công nhân Công đoàn cho rằng đình công tự phát giúp giải quyết các nhu cầu trước mắt của người lao động, nhưng không giúp cho thương lượng tập thể, không hỗ trợ xây dựng tổ chức và cũng không góp phần phát triển quan hệ lao động lành mạnh ở Việt Nam. Đại diện của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam từng cho rằng không có quyền đình công thì quyền thương lượng tập thể chỉ là quyền năn nỉ tập thể. Vào tháng 7 năm 2024, Mỹ sẽ xem xét về quyết định có công nhận Việt Nam là nền kinh tế thị trường hay không, theo đề nghị từ phía Việt Nam. Đến năm 2024, Việt Nam hiện là một trong 12 nước chưa được Mỹ công nhận có nền kinh tế thị trường, cùng với Trung Quốc và Nga. Một trong 6 tiêu chuẩn mà Mỹ xem xét việc công nhận một nước có nền kinh tế thị trường là tiền lương sẽ được quyết định thông qua cơ chế tự do thương lượng. Đây có thể là thách thức lớn nhất đối với chính quyền Việt Nam. Có lẽ vì thách thức này nên luật công đoàn năm 2012 đã được đề nghị sửa đổi. Có 2 điểm đáng chú ý trong dự thảo sửa đổi bộ luật này. Thứ nhất, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đề nghị từ việc Đảng ủy nắm toàn quyền trong việc bố trí cán bộ công đoàn thì nay để Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam thống nhất với các cấp Đảng ủy về số lượng cán bộ chuyên trách cho các công đoàn. Thứ hai, Tổng Liên đoàn kỳ vọng sẽ bổ sung nguyên tắc tổ chức và hoạt động công đoàn cần hợp tác, phối hợp và độc lập với người sử dụng lao động. Cả hai điểm này cho thấy rằng Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đang tìm cách để làm sao cho công đoàn hoạt động độc lập hơn và hiệu quả hơn. Tuy nhiên, toàn bộ tờ trình của dự thảo hoàn toàn không đề cập đến việc cải thiện quyền đình công của công nhân. Quyền đình công, một trong những cái công cụ hiệu quả nhất của công nhân trong cái việc thương lượng với doanh nghiệp, có thể sẽ không có thay đổi gì đáng kể cả. Công đoàn Việt Nam vẫn sẽ đi năn nỉ doanh nghiệp nhiều hơn là sử dụng những biện pháp thương lượng mạnh để bảo vệ kịp thời quyền lợi chính đáng của người lao động. Cảm ơn bạn đã xem video của Luật Khoa. Hãy bấm theo dõi kênh YouTube của Luật Khoa để xem những video mới nhất. Bạn cũng có thể đăng ký thành viên miễn phí tại đường link trên màn hình để đọc những bài viết mới nhất của Luật Khoa về rất là nhiều các chủ đề khác nhau qua email. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp.